Ngoài điều chuẩn L2, một kỹ thuật điều chuẩn rất mạnh mẽ khác được gọi là dropout. Hãy xem nó hoạt động như thế nào. Giả sử bạn đã huấn luyện một mạng neuron như mạng bên trái và nó đang bị quá khớp overfitting. Đây là những gì bạn làm với dropout. Hãy để tôi tạo một bản sao của mạng neuron. Với dropout, những gì chúng ta sẽ làm là đi qua từng lớp của mạng và đặt một xác suất loại bỏ một nút trong mạng neuron. Vì vậy, hãy nói rằng đối với mỗi lớp này, chúng ta sẽ, đối với mỗi nút, tung một đồng xu và có 0,5 cơ hội giữ lại mỗi nút và 0,5 cơ hội loại bỏ mỗi nút. Vì vậy, sau khi tung đồng xu, có thể chúng ta sẽ quyết định loại bỏ những nút đó. Sau đó, những gì bạn làm là thực sự loại bỏ tất cả các liên kết đi vào và đi ra khỏi nút đó. Vì vậy, bạn kết thúc với một mạng nhỏ hơn nhiều, thực sự giảm đi rất nhiều. Và sau đó bạn thực hiện lan truyền ngược, huấn luyện một ví dụ này trên mạng đã giảm đi rất nhiều này. Và sau đó trên một ví dụ khác, bạn sẽ tung một bộ đồng xu một lần nữa và giữ một tập hợp các nút khác nhau. Và sau đó loại bỏ hoặc loại bỏ một tập hợp các nút khác nhau. Và vì vậy, đối với mỗi ví dụ huấn luyện, bạn sẽ huấn luyện nó bằng cách sử dụng một trong những mạng đã giảm này. Vì vậy, có lẽ điều này có vẻ như một kỹ thuật hơi điên rồ khi chỉ đi xung quanh loại bỏ các nút một cách ngẫu nhiên, nhưng điều này thực sự hiệu quả. Nhưng bạn có thể tưởng tượng rằng, bởi vì bạn đang huấn luyện một mạng nhỏ hơn nhiều trên mỗi ví dụ, có lẽ điều này cho thấy lý do tại sao bạn có thể điều chuẩn mạng. Bởi vì những mạng nhỏ hơn nhiều này đang được huấn luyện. Vì vậy, hãy xem cách bạn triển khai dropout. Có một vài cách để triển khai dropout. Tôi sẽ cho bạn thấy cách phổ biến nhất. Đó là một kỹ thuật gọi là inverted dropout ngược. Để cho cụ thể, giả sử chúng ta muốn minh họa điều này với lớp L bằng 3. Vì vậy, trong mã tôi sẽ viết, sẽ có một loạt số 3 ở đây. Đó chỉ là, bạn biết đấy, tôi chỉ sẽ minh họa cách triển khai dropout trong một lớp duy nhất. Vì vậy, những gì chúng ta sẽ làm là đặt một vector D, và D3 sẽ là, bạn biết đấy, vector dropout cho lớp 3. Đó là ý nghĩa của số 3 là npick random D3. Run và điều này sẽ có cùng hình dạng với A3, và tôi sẽ xem liệu điều này có nhỏ hơn một số mà tôi sẽ gọi là keep. Và vì vậy, keep prop là một số, nó là 0,5 trên slide trước, nhưng có thể bây giờ tôi sẽ sử dụng 0,8 trong ví dụ này, và nó sẽ là xác suất mà một đơn vị ẩn nhất định sẽ được giữ lại. Vì vậy, nếu keep prop bằng 0,8, thì điều này có nghĩa là có 0,2 cơ hội loại bỏ bất kỳ đơn vị ẩn nào. Vì vậy, những gì điều này làm là nó tạo ra một ma trận ngẫu nhiên, và điều này cũng hoạt động tốt nếu bạn đã vector hóa. Nhưng vì vậy, D3 sẽ là một ma trận mà đối với mỗi ví dụ, và đối với mỗi đơn vị ẩn, có 0,8 cơ hội mà D3 tương ứng sẽ là 1, và 20% cơ hội nó sẽ là 0. Vì vậy, số ngẫu nhiên này nhỏ hơn 0,8, có 0,8 cơ hội là 1 hoặc là đúng, và 20% cơ hội là đúng. 0,2 cơ hội là sai là 0. Và sau đó, những gì bạn sẽ làm là lấy kích hoạt của bạn từ lớp thứ 3, và chỉ gọi đó là A3 trong ví dụ nhỏ này. Vì vậy, A3 là các kích hoạt bạn đã tính toán, và bạn sẽ đặt A3 bằng A3 cũ nhân, được rồi. Vì vậy đây là phép nhân theo phần tử. Hoặc tôi đoán bạn cũng có thể viết điều này là A3 nhân bằng D3. Nhưng điều này làm là đối với mọi phần tử của D3 bằng 0, và có 20% cơ hội mỗi phần tử bằng 0. Bạn kết thúc. Phép nhân này kết thúc bằng việc làm cho phần tử tương ứng của D3 bằng 0. Nếu bạn làm điều này trong Python, về mặt kỹ thuật, D3 sẽ là một mảng Boolean với các giá trị đúng và sai, thay vì 1 và 0. Nhưng bạn biết đấy, phép nhân hoạt động và sẽ diễn giải các giá trị đúng và sai là 1 và 0. Nếu bạn tự mình thử điều này trong Python, bạn sẽ thấy, cuối cùng, chúng ta sẽ lấy A3 và tăng tỷ lệ bằng cách chia cho 0,8 hoặc thực sự chia cho tham số keep của chúng ta. Vì vậy, hãy để tôi giải thích bước cuối cùng này đang làm gì. Giả sử vì mục đích tranh luận rằng bạn có 50 đơn vị hoặc 50 neuron trong lớp ẩn thứ 3. Vì vậy, có thể A3 là 50 nhân 1 chiều, hoặc nếu bạn yếu tố hóa, có thể là 50 nhân M chiều. Vì vậy, nếu bạn có 80% cơ hội giữ chúng, 20% cơ hội loại bỏ chúng, điều này có nghĩa là trung bình, bạn sẽ có 10 đơn vị. Bạn biết đấy.
bị tắt hoặc 10 đơn vị bị loại bỏ. Và bây giờ nếu bạn nhìn vào giá trị của Z4 sẽ bằng W kép 4 nhân A3 cộng B4 và cứ tiếp tục như vậy. Theo kỳ vọng, điều này sẽ giảm 20%. Ý tôi là 20% các phần tử của A3 sẽ bị loại bỏ. Vì vậy, để không làm giảm giá trị kỳ vọng của Z4, những gì bạn làm là bạn cần lấy cái này và chia nó cho 0,8, bởi vì điều này sẽ, bạn biết đấy, hiệu chỉnh hoặc điều này sẽ tăng nó trở lại khoảng 20% mà bạn cần để không thay đổi giá trị kỳ vọng của A3. Và vì vậy, dòng này ở đây là cái được gọi là kỹ thuật Inverted Dropout. Và hiệu quả của nó là bất kể bạn đặt key prop là gì, cho dù đó là 0,8 hay 0,9 hoặc thậm chí 1, nếu bạn đặt nó thành 1, thì không có dropout vì bạn đang giữ mọi thứ, hoặc 0,5 hoặc bất cứ điều gì. Kỹ thuật Inverted Dropout này, bằng cách chia cho key prop, nó đảm bảo rằng giá trị kỳ vọng của A3 vẫn giữ nguyên. Và hóa ra là vào thời gian kiểm tra, khi bạn đang cố gắng đánh giá một mạng neuron mà chúng ta đã nói đến ở slide tiếp theo, kỹ thuật Invert Dropout này có dòng này mà tôi đã vẽ hộp màu xanh lá cây xung quanh. Điều này làm cho thời gian kiểm tra dễ dàng hơn bởi vì bạn ít gặp vấn đề về tỷ lệ. Nhưng cho đến nay, việc triển khai Dropout phổ biến nhất hiện nay, theo như tôi biết là Invert Dropout. Tôi khuyên bạn chỉ nên thực hiện điều này. Nhưng đã có một số lần lặp lại ban đầu của Dropout đã bỏ lỡ dòng chia cho key problem này, và vì vậy vào thời gian kiểm tra, thuật toán trở nên phức tạp hơn một chút. Nhưng một lần nữa, mọi người có xu hướng không sử dụng các phiên bản khác đó. Vì vậy, những gì bạn làm là bạn sử dụng vector D, và bạn nhận thấy rằng đối với các ví dụ huấn luyện khác nhau, bạn loại bỏ các đơn vị ẩn khác nhau. Và trên thực tế, nếu bạn thực hiện nhiều lần duyệt qua cùng một tập huấn luyện, thì trên các lần duyệt khác nhau qua tập huấn luyện, bạn nên loại bỏ ngẫu nhiên các đơn vị ẩn khác nhau. Vì vậy, không phải là đối với một ví dụ, bạn nên tiếp tục loại bỏ các đơn vị ẩn giống nhau, mà là ở lần lặp thứ nhất của gradient descent, bạn có thể loại bỏ một số đơn vị ẩn. Và ở lần lặp thứ hai của gradient descent, nơi bạn duyệt qua tập huấn luyện lần thứ hai, có thể bạn sẽ đặt 0 trên một mẫu đơn vị ẩn khác. Và vector D hoặc D3 cho lớp thứ ba được sử dụng để quyết định những gì cần loại bỏ, cả trong lan truyền xuôi cũng như trong lan truyền ngược. Chúng tôi chỉ hiển thị lan truyền xuôi ở đây. Bây giờ, sau khi huấn luyện thuật toán, tại thời điểm kiểm tra, đây là những gì bạn sẽ làm. Tại thời điểm kiểm tra, bạn được cung cấp một số x mà bạn muốn đưa ra dự đoán. Và sử dụng ký hiệu tiêu chuẩn của chúng tôi sẽ sử dụng A0 kích hoạt của lớp thứ 0 để biểu thị ví dụ kiểm tra x này. Vì vậy, những gì chúng ta sẽ làm là không sử dụng dropout tại thời điểm kiểm tra. Cụ thể, chúng ta sẽ chỉ đặt Z1 bằng V kép 1 nhân A0 cộng B1, A1 bằng D1 của Z1, Z2 bằng V kép 2 nhân A1 cộng B2, A2 bằng, và cứ tiếp tục như vậy cho đến khi bạn đến lớp cuối cùng, và sau đó bạn đưa ra dự đoán, y mũ. Nhưng lưu ý rằng tại thời điểm kiểm tra, bạn không sử dụng dropout một cách rõ ràng, và bạn không tung đồng xu một cách ngẫu nhiên, bạn không tung đồng xu để quyết định đơn vị ẩn nào cần loại bỏ. Và đó là bởi vì khi bạn đang đưa ra dự đoán tại thời điểm kiểm tra, bạn không thực sự muốn đầu ra của bạn là ngẫu nhiên. Nếu bạn đang triển khai dropout tại thời điểm kiểm tra, điều đó sẽ chỉ thêm nhiễu vào dự đoán của bạn. Về lý thuyết, một điều bạn có thể làm là chạy quá trình dự đoán nhiều lần với các đơn vị ẩn khác nhau được loại bỏ ngẫu nhiên, và sau đó tính trung bình trên chúng. Nhưng điều đó không hiệu quả về mặt tính toán, và nó cho bạn kết quả gần như tương tự, kết quả rất giống với quy trình cụ thể này. Và tôi vừa đề cập đến điều dropout ngược, hãy nhớ bước trên slide trước nơi chúng ta chia cho keep prop. Tác dụng của điều đó là để đảm bảo rằng, ngay cả khi bạn không triển khai dropout tại thời điểm kiểm tra do tỷ lệ, giá trị kỳ vọng của các kích hoạt này không thay đổi. Vì vậy, bạn không cần phải thêm một tham số tỷ lệ hài hước bổ sung tại thời điểm kiểm tra khác với những gì bạn có tại thời điểm huấn luyện. Đó là dropout, và khi bạn triển khai điều này trong bài tập lập trình của tuần này, bạn cũng sẽ có thêm kinh nghiệm trực tiếp với nó. Nhưng tại sao nó thực sự hiệu quả? Điều tôi muốn làm trong video tiếp theo là cung cấp cho bạn một số trực giác tốt hơn về những gì dropout thực sự đang làm.